Chào mừng anh đến với gọi là góc đam mê nho nhỏ của em. Ok rồi làm đây là hôm nay tôi lại giới thiệu với các ông không gian chữa lành của đồng đội của tôi nhé. Trước mắt là giới thiệu cho anh em đây là một chiếc bể bán cạn Nam setup decor nhé. Đúng hệ của tôi luôn, tôi cũng rất thích cái mô hình này. Đấy, dưới là có mấy con cá phượng hoàng, tí tôi sẽ quay cho anh em rõ hơn. Đây nhá, con này là cây bẫy kẹp nhá. Cây bẫy kẹp. Đây tôi chạm vào cái là nó kẹp lại này. Ê. Đây là loại thực vật ăn thịt. Anh em nhớ nhá, trong cùng với họ nắp ấm đây. Đây, cái đây là cây nắp ấm này. Đây cây nắp ấm này. Con dế, con sâu nào mà chui tọt vào đây là nó phân hủy luôn. Nó phân hủy luôn ở trong này luôn. Nó là cây ăn thịt nhá. Hôm nay là giới thiệu thực vật trước. Đây là dứa Nam Mỹ này. Đây, dứa Nam Mỹ có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nói chung là cũng hơn chục loại dứa Nam Mỹ. Còn đây là cây Anthurium. Họ Anthurium nhưng không biết tên gì. Nhưng mà thôi biết là Anthu là được rồi, là giỏi rồi. Còn đây là không khí đây. Đây là không khí, giới thiệu qua đây là cây không khí. Cây không khí đây là rất là hay, là không cần đất, chỉ cần ẩm thôi. Và cần nguồn sáng cố định, ổn định. Ở đây, ba tích đây. Con này là giấy ba tích đây. Đây là ổ rồng này. Đây là Anthurium này. Nắp ấm nhá, đây nhá. Đây là một con nắp ấm to này. Đây là én nhá. Én này tôi cũng có con này, én này. Anh em nhìn thấy giống con này không? Đây là Pink Princess, công chúa hồng. Ở đây là Monstera Amber. Đây gọi là Monstera đấy. Khá đẹp. Có lá háp nhá, có lá. Đây là lá này là lá half moon này. Nửa nọ nửa kia. Đấy. Anh em chơi cây trên thế giới là rất thích cái mã này. Ở đây con này hay, review con này cỏ mông đúng không? Đây giới thiệu anh em đây là cỏ mông. Đấy, nhìn nó giống cái mông, người ta gọi là cỏ mông. Con này em phải bỏ ra ngoài bởi vì là nó không chịu được ẩm cao quá. Con này cần nắng nhiều lắm ấy, cần sáng vãi luôn. Mà là em để hôm nay nó bị cùng với những cây nó bị ẩm, nó bị thối rễ, thối gốc. Đây bạn còn mua cả dương sỉ gọi là trồng vỉ luôn. Đây, và bạn tự làm luôn, rất là đẹp. Tai hùng mini dòng micro đấy, những cây siêu bé, những cây này có thể như này đã ra hoa rồi nhé. Đây là cỏ giấy nhé, một trong cây hệ đầm lầy cùng với cả nắp ấm với cả bẫy kẹp. em có dâm thử ra đây một ít nhưng mà thấy nó cũng không biết là nó có sống không. Con này hợp đất bùn em ạ. Đây là cây rồng va đây. Rồng thường đây anh ạ, rất bất ngờ khi mà Rồng Lime, nó gọi là rồng Lime. Không phải thường đâu, con này là do nó như thế đấy. Anh có cây, nó như vậy đấy. Nó là dạng đột biến nhá, chứ không phải rồng thường đâu. Giới thiệu qua 7 bộ thực vật rồi. Bây giờ đến bộ động vật. Đây, có thức ăn cho con này không? Để anh rử nó ra. Đây nhá, đây là giới thiệu anh em, đây là con cá Beta Thái à? Em cũng không biết, em mua em thấy ở ngoài hàng cá cảnh người ta nuôi trông tội quá. Em xách về Nó đâu rồi? Chắc nó dưới mấy cái lá hôm qua nó nhả bọt này. Đấy, đây là Beta Thái rồi. Đúng rồi. Beta. Đây là giới thiệu bộ cá nhá. Đây, sang đây giới thiệu đây là ngôi sao nhạc dốc đây. Đây là bể gọi là tôi thấy là đẹp nhất ở đây rồi. Cộng đồng các loại cá Amazon à? Amazon. Đấy, cộng đồng các loại cá Amazon. Tôi nhìn thấy đây có cá đĩa này, thần tiên này, con cá chuột này, chuột nữa này. Tôi có cả mấy ông dọn bể kiểu tùm lum. Dọn bể, ở trong này em có mèo với Pleico. Đây này, con này anh thích con này này, anh không biết con này. Con ở bụng tròn nó nằm dưới cùng. Con mèo bụng mưa đấy lát nữa em vớt ra được em tặng anh luôn. Tao để gửi đây nhá, khi nào tao làm xong bể cá tao lên tao bắt. Đấy luôn nha anh, bởi vì con này ăn quá nhiều. Bụng nhìn bụng nó như quả chanh luôn kìa. Chanh ăn với tất cả các con trong này luôn. Đang cho anh ít sữa gan vào đây để lấy gọi là hình ảnh. Cái này cứ nhấc cái này lên là chúng nó đuổi rồi. Đĩa điếc nó đẻ cũng khá nhiều. Em không biết là như nào.
biết nở được không. Hôm trước vừa nó vừa đẻ xong thì em đang định quay khoe thì quay lại thấy nó ăn hết rồi. Nếu mà đĩa đẻ ra thì chắc phải cách ly luôn cái ổ trứng đi ra cho một bể khác. Đúng rồi, còn không là nó bổ hết. Đấy, anh em chiêm ngưỡng đi. Đây là bể cá Amazon. Các loại cá siêu tầm nhá. Đấy. Từng đáy thì khá là mặn. Ví dụ như cái con mà nó đang đu ở góc kia, con mà sọc ấy, nó con dọn bể nhưng mà con ở dưới cái đấy đúng không? Giống dọn bể, mẹ nhiều con cũng thốn lắm. Lấy củ đắt lắm anh ạ. Chục củ cũng có, 100 củ. Đúng rồi, 100 củ cũng có mà anh biết. Hòa Dương trong Sài Gòn có mấy con mẹ mày nó như thế này này. Ôm như cái phích ấy. Thông báo anh em đây, con này là con cá của tôi nhá. Con bụng to là cá của tôi đấy. Đây, thế thì cho con cá lóc bên này. Con này thì ăn thoải mái, con này thì anh cứ nhìn thấy bụng nó tròn xoe thì mới dừng. Đây là một dòng cá gọi là nước ngọt nhưng mà có tính hung hăng, ghê gớm luôn. Đấy. Tính lãnh thổ cực cao. Con này em cũng đã thử ghép với những cá cực kỳ dữ rồi, nhưng mà trong một không gian nhỏ thì con này giống như là vô đối. Nó không có đối thủ em ạ. Đây, để cho thêm một con nữa. Vẩn đục luôn này. Ấy xa. bể này con này nó dữ quá mà em còn không dám cạo được dê. Đúng rồi, hơi bẩn. Kệ, bẩn nó ra kiểu bẩn. Bẩn như là bất tử luôn anh. Bất tử, con này thoải mái mà. Ao tù nước động, con này sống vô tư luôn. Đây, tiếp theo là tôi sẽ giới thiệu với anh em con rùa Ali nhé. Nó nằm dưới đây này. Đấy, đấy là rùa Ali. Alligator Snapping Tutun. Đối với em cũng là một con gọi là mạnh nhất trong năm nay em cộng. Đắt, năm nay đắt, mấy năm trước thì rẻ nhá. Thì năm nay em lại đu đỉnh. Nên là khá là mặn, nhưng mà trộm việc cái là lấy được của ông anh ông ấy thanh lý. Chứ còn không thì em nghĩ là size này nó còn phải đắt hơn thế. Đây, tiếp theo là bạn có một cháu gecko. Đây rồi, làm này. Gecko. Con này tôi gọi nó là con này là không thống mốt nào cả, nó là Anthony. Không có móc, pet only thôi. Đây là cháu Bone Python nhá, chăn bóng nhá. Đúng rồi, Lesser. Đây là một cháu chăn bóng Lesser Bone Python. Được luôn. Được, anh thấy có gai đít này, có cựa đít này. May, em đang mong là nó được cho nó nhỏ. Chứ cái lại to quá. Đây nhá, rất là hay luôn. Bạn này bạn chơi khá nhiều bọt sát. Đây con này hay, con này anh em phải chú ý đây. Nó rất là bé nhưng mà nó rất là thú vị. Xin giới thiệu anh em, đây là con lươn điện. Đây, nó đây. Anh em nhìn thấy không? Hơi tí tôi lấy. Ê, đây, nó đây đấy, con lươn điện. Đấy, nó lên. Con này mà nó to lên nhá, nó giật cho thì thấy mẹ luôn. Con này giật đâu đó khoảng tầm cái cường độ dòng điện nó khoảng 8.000V, 8.000 hay 80.000 gì đấy, nếu nhớ không nhầm. Chứ em cũng mấy lần thử để thò cái que sắt vào chọc nó xem nó có giật không, mà nó không giật. Cái con này nó sẽ, cái cách săn mồi nó là nó cứ phát một cái dòng điện nhỏ, xong rồi nó cứ bơi vậy thôi. Con nào mà bị điện giật xong rồi nó đơ thì nó mới bắt đầu giật. Đúng rồi, nó phăng mạnh. Nên nó giật mạnh cái đơ phát là nó nút thôi. Con này mắt kém lắm, rất là sợ đèn. Con này định vị radar. Đây nhá, giới thiệu em, đây là cháu Veo Chêm. Đây, tôi giới thiệu anh em quả là Chameleon múc 3 con dế này. Này. Đấy, quay lại. Anh nhìn đây. Phập ái xài ơi. Con này bình thường em chỉ cho ăn một, con thứ hai thì trông nó hơi ngấy. Hơi bé hơn à? OBT đúng không? Con này tí bạn ấy sẽ tặng cho tôi. Tôi được cái là ai cho gì lấy. Cắn chết luôn. Đấy, con này là nhận Việt. Còn đấy em có một con giữ con đấy. Con này cũng là dòng baboon.
Đầu gấu baboon là kinh rồi, con đuôi baboon là khiếp rồi. Đây, con này em còn làm ảnh đại diện của em là nó luôn. Đâu anh xem nào. Hornet đúng không? Hornet baboon, biết con này luôn. Nhà có con. Đây em có chụp nó và chụp nó. Con này lúc chụp chỉ cần đóng chậm 1 giây thôi là đi, là nó vào mặt mình rồi. là đi. Bình thường mà chơi cái này là phải quen dần chứ. Được chưa? Đít tròn vo đấy, anh em nhìn phải thấy là cái ổ của nó tạo rất là tự nhiên nhá, nó chài ổ tơ này. Con này khá là nhanh, đánh giá là cũng khá là nhanh. Nói chung là dòng Âu Vua thì con nào nó cũng khiếp vậy thôi. Đúng rồi. Chân đỏ và chân trắng, đây là 2 dòng nhện gọi là quốc dân đấy. Con này đàn ông luôn, con này thì anh có thể chơi được, to này chơi được, bé quá thì dám chơi. To chơi cắn nó mới thấm đấy bạn. Con này nhiều khả năng là female. Đấy, đá lông rồi thôi đéo. Ngứa. Em bắt đầu cái đam mê này từ khi nào? Em bắt đầu cái đam mê này chắc là khoảng 4 năm trước. Thì lúc đấy là khá là thích con LG. Con LG là con đầu tiên em có. Leopard Gecko đấy. Thích con đấy, xong rồi nhưng mà hồi đấy thì đương nhiên là học sinh thì em cũng gọi là không có dư giả tài chính để mà lụm. Thì xong rồi đến đợt dịch thì chán quá. Xong rồi cùng đợt đấy thì may mắn là LG cũng hại nhiều một chút. Bắt đầu là sưu tầm được đúng không? Là bớ được một ít. Bớ được một con, hồi đấy thì nuôi thì kỹ lắm anh ạ. Bởi vì là con đầu tiên mà nuôi thì cực kỳ kỹ rồi. Thế nên là sau đấy em mới bắt đầu chuyển sang dần những con khác như là rồng Úc rồi đách rồi các kiểu khá là nhiều. Nhưng mà nó không phù hợp với nuôi trong phòng ngủ. Thật sự là đấy, bởi vì là mùi vệ sinh các kiểu nó khá là nhiều. Đúng rồi, nếu mà nuôi nhiều là anh thấy là cái mùi là không, nhưng mà mùi là với ông lười thôi, chứ ông chăm thì vẫn ok mà. Chăm thì vẫn ok mà. Cái nuôi thì cũng gọi là lần đầu ngay nên là nó cũng khó nuôi. Xong rồi chuyển sang bộ cây thì nhàn hẳn. Cây thì đúng rồi, chắc chắn rồi. Muốn đẹp mà muốn nhàn là chỉ có tống tiền mà thôi. Cái mô hình này đầu tiên em build là nó gần như là chỉ có một phần landscape thôi. Là lúa ấy, kiểu dứa là đầu tiên là gần như là chỉ có một vài bông nhỏ thôi. Còn xong rồi em cứ mỗi một tháng em lại tích góp, em lại làm, em lại up chỗ này lên một tí, em lại up chỗ kia lên một tí, thì dần dần rất là lâu. Có nghĩa là cái bể này em build đến bây giờ là thì nó mới được cái hệ thống. Và mình biết chơi nữa. Đây không phải là bọn dứa này là em lần đầu tiên em trồng và nó đẹp như này luôn, mà em đã trên không biết bao nhiêu cây rồi. Đúng rồi. Rất là nhiều cây tụt màu rồi. Đa phần anh thấy là khi mà dứa ở bên Thái hoặc ở bên Trung về thì thường rất đẹp. Nhưng mà hết dưỡng, hết thuốc cái là chuyển sang lại ỉu xìu ngay. Đấy mới dị. Đấy, như bạn Nam đây là bạn tự setup riêng cho mình một khu rừng nhé. Đây đúng một khu rừng luôn. Có cây ăn thịt, có cây gọi là tầm gửi, có các loại cây, cả đầm lầy cũng có, tùm lum, cũng đủ các hệ. Còn về cái mặt kinh nghiệm thì biết là hỏi được từ các anh thì là cũng là một phần kinh nghiệm lớn, nhưng mà cũng phải tự trải nghiệm. Đúng rồi, anh cũng khuyên là phải trải nghiệm, chứ nhiều khi nói mồm không thì không hiểu đâu. Nếu mà mình nói mồm thì cũng khó để tưởng tượng lắm. Thế nên là dứa màu này em gần như là tự trải nghiệm đến lúc mà gọi là lụi luôn rồi. Trải nghiệm rất nhiều cây tụt màu rồi. Đây là một cây thôi ạ, em còn tầm chục cây nữa. Gọi là tụt hết sạch màu, không còn một màu nào. Dưỡng lại mà cái trò này dưỡng lại rất là lâu. Bọn dứa này mà để mà dưỡng lại, đúng rồi, thành lại như này thì nó là đơn vị theo năm đấy, Thực ra anh thấy là họ trồng cũng chỉ có dừa cục với cả phân là hết. Đúng rồi, nhưng mà quan trọng là cái ánh sáng ấy, ánh sáng mình đưa vào là rất quan trọng. Tại vì ở ngoài tự nhiên nhá, những cái cây như ở dạng dứa này nó sống tầm gửi trên ngọn những cây khác, trên ngọn những cây cao to khác. Thế nên là cái lượng sáng và lượng gió trong một ngày nó rất là nhiều. Hay cái là cái đèn này là mình là vừa có cả ánh sáng, vừa có nhiệt và vừa có gió luôn, rất là hay. Thế nên là nó mới gọi là tạm đầy đủ. Đây, cái này là cái thừa nhiệt này. Đấy, thừa nhiệt và thừa gió đây, cháy luôn.
là ăn nhiệt phát là cháy ngay. Với lại là xếp cái cây này thì nó phải đúng theo cái tầng của nó, ví dụ Đúng rồi. tự nhiên là những cái thằng dưới này là thằng phải ăn sáng nhiều nhất. Đúng rồi, nó trên cùng. Xong rồi tiếp theo là đến những thằng Bengo thì nó phải sát Dưới tán. nó phải dưới tán. Như thằng An Thu cũng thế. Đây này. Còn những thằng này là tán xạ đây này, là ăn sáng gọi là gián tiếp này. Còn đây là những ông ăn sáng trực tiếp. Trực tiếp. Đúng rồi, trực tiếp và gián tiếp. Anh em nhớ nhá, chia ra sau này ông nào thích là làm rừng, làm núi, làm biển thì liên hệ với tôi làm được luôn. Đây, tôi cộng sự tôi luôn đây, tôi vừa kết nạp cộng sự mới đây. Thích là vào việc luôn nhá. Anh em nhớ anh em phải có tiền mới làm phiền được anh em chúng tôi nhá. Bắt buộc là phải có tiền đấy. Đây, cho anh ít thức ăn, anh thấy có hai con phượng hoàng, phượng hoàng này. Đây, giới thiệu tiện khoe luôn cái đàn phượng hoàng ở trong này sắp đẻ. Phượng hoàng này thì đẻ khá là nhiều đấy. Đây, quay lại. Đấy, ra lại ui cướp. À rồi. Đây dưới đây có con này. Đấy, thấy không? Ăn như chó luôn. Ăn khá là nhiều. Nói chung là để mà lựa được một cái đàn này mà đến cái mức mà nó gần như là không cần lọc liếc này thì em cũng phải chết. Đúng rồi, cũng phải ra đi rồi, nó thuần hóa rồi. Cũng phải thanh lọc khá là nhiều, ví dụ như con Anthurium này cũng thế. Em cố để thủy canh luôn nữa. Nó phải rụng mất phải một nửa cái số lá rồi. Đúng rồi, sau này nó sẽ bò lên trên cái khúc lũa này. Đây nó sẽ lên, cuối cùng nó cũng lên được một lá mới đây này. Con này chắc chắn nó sống rồi, sống chắc luôn. Sống đét. Nó ra được dễ, nó ra được cái lá mới như vậy thì là sống. À, thế thì tiện đây tôi khoe luôn, sắp tới tôi sẽ làm một cái buổi bán cạn cỡ như này luôn. Thị phạm cho anh em thích quan tâm theo dõi thì follow đây. Còn cái bể này thì bình thường lúc mà em tưới nó xong thì mùi thơm lắm. Bởi vì kiểu mùi cây. Đúng rồi, mùi rừng. Nghiện đấy, anh bị nghiện mùi đấy. Em nghiện mùi đấy lắm. Nghiện nặng. Cứ sáng ngủ dậy, có nghĩa là một buổi sáng em ngủ dậy là chưa kịp vệ sinh cá nhân gì là sang phải tưới cây đầu tiên đã. Trong quá trình mà nuôi dưỡng và chăm sóc cái hệ động thực vật này thì em có thấy cái điều gì thú vị không? Cái làm cái này thì thứ nhất là để cho em kiểu đến lúc mà khi mà em đi về thì nó còn có một cái không gian để mà mình ngắm, một cái không gian để mình còn chăm sóc. Và khi em làm setup bể thì em luôn muốn gọi là tối ưu hết sức có thể để cho con pet đấy nó được ở gọi là rộng rãi nhất. Đúng rồi. Gần sát với tự nhiên. Mà anh cũng hướng các bạn đến với kênh là anh không muốn các bạn nuôi theo phong trào mà các bạn nuôi phải xuất phát từ tình cảm thật cơ, thì nó mới được sự bền lâu. Tại vì như anh hiểu, em xét những cái bối cảnh, những khung cảnh như thế này rất rừng rú, rất đẹp, thì em cũng phải trả giá. Chắc chắn là em sẽ phải trả giá cho cái nền hệ động thực vật này rồi. Thì em có thể thì mô tả qua một vài cái giá mà em phải trả cho anh biết được không? Cái giá mà đắt nhất mà đến bây giờ em vẫn còn tiếc nhất đấy là con giống Úc. Lý do là em định gần như là full tiền tiết kiệm của em năm đấy. Là em làm mua một con giống Úc, hình như em nhớ hình như là hypo trên hay sao ấy. Cũng gọi là một mót, không gọi là đúng rồi. Bằng này em nuôi đến lúc nó dài từ đây đến đây này, có nghĩa là rất là to rồi. Thì đợt đấy em đi học xong rồi tiết kiệm tiền đèn mà đợt hè. Thế là em cứ mang nó ra ngoài, cứ đi học là em mang ra để cho nó phơi nắng. Xong đến trưa về thì em cất vào. Thế là trưa hôm đấy mải chơi quá, đi chơi xuyên trưa, đến chiều về thì nướng à? Đấy là một cái tai nạn mà mọi người cũng cần phải hết sức chú ý và lưu ý nhá. Nói chung là mọi sai lầm đều phải trả giá bằng tiền mặt, đấy là điều chắc chắn. Nhưng mà qua cái kênh OBG Animal này, tôi muốn anh em có một cái mức đầu tư tối thiểu nhất và một cái trải nghiệm tốt nhất, cũng giống như là tất cả mọi loài động hay thực vật mà chúng ta nuôi, chúng ta cần phải tập trung chăm sóc nó. Tại vì hết sức có thể, trước tiên chúng ta phải hiểu đúng về loài đã. Chúng ta phải đọc sách và nghiên cứu từ những người đi trước. Và có thể tôi là một trong những người đi trước mà có thể dìu dắt các bạn được trong một quãng đường dài phía sau. Anh em nhớ like và follow nhá. Tôi không nói lại, đó là kênh hơi flop. Kêu gọi anh em. Tiếp theo, đây là thực vật rồi này. Thực vật mô tả qua những cái giá phải trả cho cái nền thực vật này đi. Bạn ấy động vật rồi. Thứ nhất là về dứa màu này. Dứa màu này thì ban đầu em cũng xem trên mạng là người ta hay quấn dớn vào. Đúng rồi, quấn dớn. Mà dễ, xong mà buộc lên thì nó sống thôi, nhưng mà cái đấy nó không bao giờ giữ được lâu dài. Đúng rồi, không bền. Nó không bao giờ bền, có nghĩa là nó có thể đẹp trong vòng tầm đôi tháng đầu, nhưng mà sau nó sẽ ngả dần và ngỏ. Nhưng mà
Sau khi đấy thì em mới tìm hiểu và em phát hiện ra là bọn dứa này rễ nó phải thoáng. Đúng rồi. Nhưng mà nó vẫn phải đủ ẩm. Đúng. Thế nên là thay vì là em bọc mỗi dớn không thì em phải bọc thêm cả dừa cục trước để cho nó thoáng, cái rễ nó có thể phát triển, nó bò ra được. Đúng rồi. Xong rồi cuốn dớn để giữ ẩm. Đấy, thì là bọn đấy là một. Xong rồi đến bọn không khí này thì hồi đầu em không biết, em cũng tưởng nó phải giữ ẩm với kia, em lại cuốn dớn vào rễ nó Là đi luôn. nó thối lên luôn. Đúng rồi. Nó thối kinh khủng luôn. Lại một sai lầm nữa. Lại ngỏm. Xong rồi đến bọn Anthurium kia cũng thế. Anthurium kia đầu tiên là em để nó cao quá, em trăng lên những cái góc như thế kia kìa, thì sáng nó không đến được. Mặc dù nó là một dòng ăn sáng tán xạ nhưng mà nó vẫn phải đủ. Đúng rồi, vẫn phải đủ. Vẫn phải cho ăn. Vẫn phải cho ăn đầy đủ. Thế nên là lại ngỏm. Anthurium chết rất nhiều. Đúng rồi. Đúng rồi. Anthu cũng là một dòng ráo rễ và rễ rất là mập. Rất là khó, khá là khó chơi. Bởi vì là khí hậu ở ngoài Bắc thì nó nóng anh ạ. Đúng rồi, thực ra là nuôi con hay nuôi cây cũng đều phải chú ý đến nhiệt độ, độ ẩm, ánh sáng mà. Không thể thiếu được. Nuôi cây cũng như nuôi con, mà nuôi con cũng như nuôi cây. Nhiệt độ rất là quan trọng. Bởi vì cây này nó chỉ cần mát thôi. Ví dụ là em lấy những cây này từ Lâm Đồng vào, khí hậu nó mát đã có một thời gian dưỡng ở vườn Lâm Đồng và vườn Đà Lạt rồi thì nó là mát. Nhưng mà đến mùa hè anh tin chắc chắn là sẽ có cây là cũng đi chân lạnh toát luôn. Anthu này em đi được mùa hè không biết bao nhiêu cây. Đúng rồi, tại vì đôi khi là mình nuôi mình phải cần cái sự xác suất của chọn lọc. Trồng 10 cây chỉ đôi 1-2 cây sống thôi. Nhưng mà những cây đấy sẽ là khỏe cho về tương lai về sau. Về sau kể cả con nó khi em cắt tách các thứ là nó vẫn sẽ khỏe như con mẹ. Tại vì nó có cái nền tảng, bộ rễ được cải tạo rất là nhiều năm tháng trước đó rồi. Bọn bò này cũng thế. Bọn bò này tưới đẫm lá quá cũng ngỏm. Đúng rồi, đậm lá là rụng lá luôn đấy chứ. Như sung luôn, nên là lại một bọn bài học nữa khá là nhiều. Nói chung là môn nào là cũng có bài học của môn đấy em ạ. Thế em có lời khuyên gì cho các bạn trẻ khi mới nhập môn vào cây là cá hay là con? Em có lời khuyên là khi mà mọi người mà đã muốn bắt đầu một bộ môn gì đấy, kể cả con hay là cây, thì cũng phải kỹ trước về cái sự chuẩn bị về gọi là thông tin về loài đấy, về nhiệt độ, về độ ẩm, xem điều kiện mình có thể nuôi được không. Rồi. Chứng tỏ thằng này đọc sách của kênh, xem kênh là khá nhiều, nói đúng như những gì tôi nói luôn. Và một số loài nó có kích thước rất là lớn, ví dụ như là loài chăn đất chẳng hạn. Đúng rồi, phải tìm hiểu. Có một thời rất là nổi khi mà mọi người cứ bảo là con chăn này nuôi mắc, nó chỉ bằng này thôi, mà chăn đất không phải một loài hiền. Đối với em trải nghiệm con chăn đất rồi, bởi vì con đấy nó khá là khó đoán trong cái phần tính cách của nó. Của anh thì trong hai loài chăn lớn của Việt Nam là chăn đất và chăn gấm thì anh thấy là cái chăn đất nó tính khí nó sẽ nền nã hơn, nó sẽ hiền hơn. Nhưng mà đôi khi là cái cách thức tương tác của người chủ nuôi với con pet thì em tương tác với nó như nào, em dành tình cảm cho nó ra làm sao thì nó cũng sẽ nhẹ nhàng, nó cũng sẽ dành tình cảm với mình như thế. Tại vì khi nuôi, anh nghĩ là kể cả là hổ báo, hiêu nai hay là những con động vật ăn thịt dữ dằn khác thì khi mà mình dành tình cảm nó thì nó cũng sẽ dành tình cảm cho mình, và cái bản năng hoang dã nó sẽ giảm đi rất là nhiều. Muốn sở hữu hay là muốn sưu tầm một loài động thực vật nào đó thì luôn luôn và bắt buộc điều tiên quyết là các bạn phải đọc hiểu rõ về loài. Sau đó là tìm hiểu từ những kinh nghiệm của người đã từng nuôi, đã từng sở hữu, để xem có những cái khúc mắc gì ở trong quá trình nuôi hay là quá trình chăm sóc không. Thì sau đó thì chúng ta cần tìm đến những cái người bán uy tín. Theo tôi được biết thì thông tin của chính phủ thì việc bảo vệ động vật hoang dã và thực vật luôn cũng rất chặt chẽ và chỉn chu rồi. Thì anh em cần tìm những cái nguồn cung có giấy tờ hợp pháp nhé. Quan trọng giấy tờ hợp pháp. Chính phủ chúng ta không cấm, nhưng mà bắt buộc anh em phải có giấy tờ hợp pháp về con hay về cây mình định nuôi. Thì anh em sẽ có một cái bảo vệ pháp lý toàn diện hơn. Cũng rất là may là bây giờ có những cái tổ chức phi chính phủ, người ta cũng rất là quan tâm đến cái việc bảo vệ động vật hoang dã. Và khi mà thấy những người ta buôn bán bất hợp pháp và khai thác nó quá đà tại ngoài tự nhiên ấy, thì người ta cũng sẽ báo cơ quan chức năng để xử lý. Thì cái đấy anh nghĩ là cũng phải như vậy thôi. Nếu mà không làm như thế thì con cháu chúng ta sau này còn không biết rừng là gì, không biết trong rừng có những con động vật nào. Mà bây giờ cái việc của chúng ta là muốn truyền tải cảm xúc, muốn truyền tải cái kinh nghiệm, truyền tải những cái đam mê để cho các bạn trẻ có một cái hiểu đúng đắn và khách quan hơn về cái thú chơi của chúng ta. Thì chúng ta đôi khi là làm những người đi trước, những người dẫn đường đấy. Thì chúng ta vẫn phải luôn hướng các bạn vào một cái gì đó nó hợp pháp, cái gì đó nó nhân văn. Trồng cây nuôi con thì đúng theo lời bác Hồ dạy rồi, 10 năm trồng cây, 100 năm trồng người thôi, cứ thế mà làm thôi.
Nhưng mà làm phải có tư duy chứ không phải làm thích là làm đâu. Làm thích là làm là toang luôn. Hôm nay là cũng rất là may mắn và cũng rất là cảm ơn Nam đã giới thiệu cái không gian rất là chữa lành. Anh thấy vào là anh mê thì phải đúng là con nghiện, nó gặp nhau nó khác em ạ. Thì cũng rất là cảm ơn em đã chia sẻ cái bộ sưu tập và cũng chia sẻ những cái kinh nghiệm trong cái buổi ghi hình ngày hôm nay. Thì anh em cũng muốn anh cũng hiểu rằng là cái định hướng và cái mong muốn trong tương lai của chúng ta, cái cộng đồng này nó sẽ phát triển hơn và cũng hướng các bạn trẻ đến một cái nhân văn hơn, một cái nó quy củ hơn và một cái nó hợp pháp hơn. Còn bạn nào mà có những không gian tương tự như vậy hoặc các bạn có những thú chơi mới liên quan thì các bạn cũng có thể đăng ký với cả OAG Animal. Và tôi là Nghĩa Xù, phóng viên nội trú tại OAG Animal. Còn đây là người anh em của tôi, Nam Trịnh. Dạ vâng. Đây, người có một không gian rất chữa lành luôn. Và rất mong trong tương lai gần sẽ chia sẻ được với anh em rất nhiều những không gian khác nữa. Đây, một đồng chí là tuổi trẻ tài cao nhé, một kiến trúc sư tương lai nhé, một nghệ nhân trong tương lai nhé. Xin chào và hẹn gặp lại anh em.